thiệt. Con này nha các bạn, nó đút thì nó mới ăn, còn không đút là nó đứng lại luôn, tại vì nó vô cái lồng mới các bạn, mình sang qua lồng mới nó chắc buồn ngủ quá, nhảy riết đuối sức rồi. Đút thì ăn, không đút thì không ăn các bạn, kiểu này là rớt, cái này là rớt các bạn. Thả nha. À, bảo tồn mà. Thử giờ thả còn kịp mà. Nói chung là đút thì ăn, còn không đút thôi à, mạnh lắm, còn khỏe lắm. Nhưng mà móm là nó mới ăn, còn không móm là nó không ăn nha. Rồi. Bay các bạn. Đút thì mới ăn, còn không đút là không ăn. Kỳ cục.
buồn ngủ quá. Chưa phải là ngon ăn. Hãy gửi lời lòng mình lại. Buồn ngủ hơn. Ngủ quá. Quyên Quyên đêm qua anh nhảy riết mà. And a happy new year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. And bring it out here. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like figgy pudding. For we all and bring it out here. The
Chó cắn.
thiệt. Chưa rớt xuống nước mà anh bỏ anh bò cho chó nó ăn.
Thank you.
tay nhau từ trong trong thu, rồi cửa xa xa nhau trong trong về cùng. Không họ cũng chẳng tên, đợi đến lúc quay mặt mà quên. Tay yêu nhau chiều mình ta biên, trời chẳng hay đất cũng chẳng nhiên. Sao sao tiếng không ăn cao lưỡi không nhân, mà mấy khi sống với tình nhân không ăn cao lưỡi không luôn. Nhân tình nào giấu sâu từng ngò quất không dám công nhận. Hơn vừa rồi thiết tha thân quen chẳng ai là ai, chẳng sao đâu cũng không phải là phong mà sai. Gọi nhau là gì? Là bên cô ấy lại chẳng được gì. Mình có luôn có ơn, tôi luôn không có. Còn nào em thương đâu mà mơ mơ. Muốn muốn đi ngày mai sẽ bất ngờ lại. Làm gì cô đâu cô đã nói nhớ. Nó làm công an hành sự nè, nó bắt trước nè. Ai ba lục, ai ba lục, ai ba lục. Rồi thì đâu, là
lợi dụng một chút vụ gì. Ăn không? Ok, cảm ơn anh. Đừng có vậy mà nói chuyện gì đâu không à. Không nhờ anh á. Thôi vậy. Tổ chức từ đời nào rồi. Kìa. Kìa được rồi. Rồi. Chó. Rồi ăn đi. Thank you.
Ồ, chuyên nghiệp quá ta. Đá nghệ quá. Chai miền Trung đá nghệ. Xong rồi. Giang nén. Giang nén vào mưa. Nén hay giang nén hả?